bạn Tít ạ. Hôm nay bạn đã có sản phẩm gì mới thế nhỉ? Cái này cánh này. Con phải trả lời là hôm nay tớ làm sản phẩm đó là bạn Superman. Đúng rồi. Bạn có thể giới thiệu cho tôi biết được là bạn Superman của bạn thì có những cái bộ phận nào trên cơ thể không nhỉ? Con bảo tất nhiên rồi. Tất nhiên rồi. Mời các bạn lắng nghe. Mời các bạn lắng nghe. Đầu tiên là phải xếp cánh trước. Đúng rồi. Phải xếp sau đó lại xếp chân trước. Rồi. Sau đó chúng mình làm gì nữa nhỉ bạn Tít nhỉ? Dán mắt trước. Sau rồi dán mắt. Xong rồi dán cánh trước. Tớ tưởng là vừa lúc nãy dán cánh trước rồi hả bạn? Dán cánh rồi mà. Xong rồi dán tay xuống. Thế bạn Tít ơi, bạn Superman có mấy cái tay thế? Một. Mấy cái tay nhờ bạn Tít nhở? Con trả lời cô đi. Bạn Superman của Tít có mấy tay? 2 tay. 5 tay. 5 tay. Thế bạn Superman của bạn Tít thì có khả năng gì? Bay. Thế bạn Tít có biết trả lời đầy đủ cả câu như thế nào không? Không. Không biết trả lời đầy đủ à?